Okay. Do we have any questions Có from câu hỏi nào không the ạ? last session? Cái phần đầu của bài giảng chúng ta có câu hỏi gì không ạ? I think it was Miss Mai asked me something interesting earlier. Chị Mai có hỏi tôi điều thú vị. So I would just mention one small part about what we were talking about. If you look at the business model Khi chúng ta nhìn vào cái mô hình kinh doanh of AirAsia của tập đoàn AirAsia, from a point of view of corporate strategy, từ cái nhãn quan chiến lược tổ chức, we have the shareholders. chúng ta có những cái cổ đông. This is the four people. Tony and bốn cái ông cổ đông mà hiện lên trên trong phim của CNN ạ. They are very smart guys. Họ là những cái người thông thái. So they figured out that for an airline, họ nhìn nhận rằng là để cho một cái hãng hàng không, to structure the airline, để cấu trúc một cái hãng hàng không, they have a company in Malaysia. Họ có một cái công ty ở Malaysia, a company in Thailand, một công ty ở Thái Lan, a company in Indonesia, Indo. And they have companies all over the place. Và yes. họ lập cái công ty AirAsia ở các nơi khác nhau. And these companies run the airline business. Và họ sẽ điều hành những cái hãng hàng không. Now, they did a lot of different things, but one of the things that they did, which có rất nhiều thứ mà họ đã làm, có một thứ mà họ they didn't simply put all their money here. Là đơn giản họ không phải chỉ cứ bỏ tiền vào cái công ty ở Mã Lai. They did one other thing. Họ làm một số những cái việc khác. They set up another company thiết lập một cái công ty in a place called Labuan. Ở một cái địa điểm mà gọi là Labuan. It's part of Malaysia. Làm cái it's a low tax, no tax là cái nơi mà không thuế ở Malaysia. Right? They use this company. Họ dùng cái công ty này to pay Airbus để mua máy bay của Airbus and buy the airplane. Then this company lease, sau đó là cho công ty AirAsia Malaysia thuê lại the airplane to AirAsia. Cho các cái công ty ở các nước thuê máy bay. So they turn the capital expense, họ đã biến cái chi phí vốn here into a operating expense, trở thành chi phí vận hành. OPEX. Yes. Hiểu không? Right? Clear? Why did they do that? Tại sao họ làm thế? Any thoughts? You have some thought? No? Chị Mai có ý kiến gì không? So when they went to Airbus, they said they didn't say I want to buy one plane. Khi mà họ đến công ty Airbus, họ không nói là tôi mua. I want to buy một cái máy bay. Tôi mua 300 cái cơ. So they got a big discount. Và họ đã có được một cái giảm giá chiết khấu rất là lớn của cái nhà sản xuất. After they use the plane for 2, 3, 4 years. Sau khi họ dùng máy bay khoảng 4 năm. This plane we don't need anymore. Okay, let's sell it. Họ nói rằng là chúng ta không cần máy bay nữa, bán đi. But I already got all the depreciation, everything. I got all tất cả các cái khấu hao, các cái giá trị khấu hao. This plane, if I sell one or two, I get a very high price for it. Still, tôi có thể bán được cái giá khá tốt sau khi trừ đi khấu hao. So these shareholders actually make more money. Thế nên là các cái cổ đông đã kiếm được tiền ngay lập tức ở cái công ty Labuan đấy, hơn là ở các cái hãng hàng không thực tế ở các nước. So they can run this business very lean. Do vậy là những hãng hàng không ở các nước move của the họ profit over here. Và trở thành những cái hãng mà rất là this is something nhẹ nhõm. I think you cannot do. Đây là cái mà chúng ta không dễ dàng làm được ở tập đoàn chúng ta. I might be wrong. Nhưng mà cũng có thể tôi không đúng. I'm just suggesting if you have any thoughts. Và nếu như chúng ta có cái suy nghĩ gì về cái mô hình này. Okay. Any ideas about that? Offshore, move the money around. Chúng ta có ý tưởng gì về các cái công ty đầu tư ở nước ngoài hay không? Change your capex into OPEX. Làm sao mà đổi được từ capex thành OPEX, từ vốn thành chi phí vận hành.
leverage other people's money, và trói hoặc là gọi là lấy đòn bẩy và vốn của người khác. The government, World Bank, somebody else. Từ chính phủ, từ World Bank. Okay, it should be part of your thinking. Và luôn luôn ở trong cái suy nghĩ của chúng ta, phải không ạ? We can talk about it another time. Và chúng ta còn nhiều dịp để nói về những cái điều đó. Okay, so let's work together on our Blue Ocean. Chúng ta hãy chú trọng vào cái cách mà chúng ta sẽ tạo ra những đại dương xanh. The caveat here, the fine print is we have only one day together. Cái khó nhất của chúng ta là có một ngày thôi. We have a little bit of time. Chúng ta có một chút thời gian. But I want you to take some action towards learning nhưng mà nếu how có thể to chúng do ta this. có một vài cái hành động để cùng tư duy với nhau. So whatever the result that you come out with, the idea is not the main thing today. It's the mechanics of how. Có thể là we do những it. cái gì mà chúng ta nghĩ ra ngày hôm nay nó không phải là cái quá quan trọng, nhưng mà chúng ta hiểu được cái cơ chế để vận hành cái tư tưởng này. So that next time, if your staff come and present to you a strategy canvas, cái cán bộ của chúng ta đến và trình bày với chúng ta một cái sơ đồ dàn trải chiến lược chẳng hạn, you will know if they are right, they're wrong, thì chúng ta sẽ hiểu rằng là họ đang nghĩ đúng hay là know what's going on. You'll be able to see immediately. Chúng ta có thể có cùng cái ngôn ngữ với họ để hiểu. Now, I guess before we get into the strategy canvas, there's one important point. Trước khi chúng ta đi vào trong cái sơ đồ dàn trải chiến lược, thì tôi có một số cái điểm này muốn We are not going to go into depth in this chúng ta particular không tool. đi sâu vào cái điểm này. But the point here is that in any organization, you have certain kinds of business. Ở trong bất cứ tổ chức nào chúng ta có những cái mảng kinh doanh. It's better if you don't try to innovate in that business. Mà những cái mảng đấy chúng ta tốt nhất là không nên động đến nó, không nên đổi mới. It's better that you don't play around with it. Tốt nhất là chúng ta không có dịch chuyển nó. Would you like your bank playing around with the innovation on your bank account? Đúng không? Thí dụ như là tài khoản chúng ta chẳng hạn, chẳng ai muốn là cái ngân think hàng so. này là nghĩ trò này trò kia với cái tài khoản của mình. When you log in, today you have money, tomorrow they innovated and somebody else has your money. What happened? Ai đó mẹ sáng tạo ở tài khoản chúng ta thì không chấp nhận được. So there are certain kinds of businesses có những cái mảng kinh doanh where incremental improvement có những cái đổi mới nhỏ is the right thing to do. Lại là cái cách thức tốt. Right? You don't want to make a huge change. Chúng ta không muốn có những cái đổi mới quá lớn. There are other parts of your business where you know that, okay, this one I think we can change, we should change, we must change. Và có những cái mảng ở trong kinh doanh, trong điều hành doanh nghiệp, chúng ta hiểu rằng là đấy là cái mà chúng ta phải thay đổi. So we use this tool simply to help us identify. Chúng ta dùng cái công cụ này để xác định kìa. Alright. So this is a step that we should always do before you start trying to. Đây là một cái bước mà chúng ta hãy thử trước khi tìm cách đổi mới cái gì đó. So as a leader, là cái nhà lãnh đạo, I expect that you know your business quite well. Tôi kỳ vọng là chúng ta đều biết cái việc mà chúng ta phải làm rất là rõ ràng. So there are certain things that you know that this is fine. Step by step is okay. Có những cái việc mà chúng ta biết rằng là từng bước cứ như vậy đã. So it's as we say, what tumbuk, you know, a little bit, okay. But there are other things where we need to make a leap. Có những cái chỗ mà chúng ta cảm thấy cần phải có những cái bước nhảy. Blue Ocean will help you make that leap. Thì cái đại dương xanh giúp chúng ta tư duy để mà tạo ra những bước nhảy đó. So when you're thinking about applying Blue Ocean, khi chúng ta nghĩ về áp dụng đại dương xanh, you need to choose the team very carefully. Chúng ta phải chọn lựa cái nhóm hành động. And you need to choose which area you're going to work on. Và chọn lấy cái lĩnh vực nào mà chúng ta sẽ thực hành. Okay. So having said that, nói như vậy, let's talk briefly about the kinds of challenges that we have. Hãy nhìn vào những cái thách thức mà chúng ta có trong cái tổ chức của chúng ta ngày nay. So today we have Genco. Chúng ta có các công ty Genco.
1, 2, and 3. Right? Then we have our transmission. Chúng ta công ty truyền tải. And then we have our 5 Và 5 companies. PC. Okay, PC, Yep. distribution company. Okay, so we have these 5 companies. We have our northern region, Yep. central, and south. We have Hanoi, and we have Ho Chi Minh City. Các công ty Bắc, Trung, Nam và Okay, Hà Nội, Hồ Chí Minh. so for an exercise today, we're going to pick a company, a issue, something Để mà thực hành chúng ta sẽ chọn là một cái that we all understand, một cái mô hình nào đấy mà chúng ta đều cùng hiểu. and we're going to work on that as our sort of example, as our case study. Để làm cái ví dụ. Now we have a couple of different options of how we can proceed, but Có một vài cái sự lựa chọn để đi tiếp. let's talk about some hot topics. Nhưng mà chúng ta có thể chọn lấy một cái chủ đề nóng. Literally hot topics. Okay, what are the big issues facing EVN today? Chẳng hạn lĩnh vực cái gì mà chúng ta đang đối mặt. Big ones. Small ones are okay too, but let's cái gì mà have a look. chúng ta đang đối mặt khó khăn nhất ạ? Anyone brave to say what's the big issue? Ai dũng cảm nói rằng là điều khó khăn lớn nhất ạ? Okay. Yeah, okay. Okay. Yeah. Coal to Okay. Coal supply. power plant. Okay, so coal supply. Okay, this is one very big issue. Yep. At least for most of your coal-fired power plant, I think it should be a big issue. Yes. Yep. Another issue. Let's see if we can pick 3 or 4, and we'll choose one to work on, or we can work on all 4. That's okay too. Còn lựa chọn nào khác không ạ? Có thể chọn vài ba thứ rồi chúng ta sẽ chốt lấy một thứ ạ. Just any issue, any thing. Okay, so what about rooftop solar? It's a hot topic. Năng lượng mái nhà. Is it an issue we want to talk about? Có phải là một vấn đề không ạ? No. Rooftop PV. Năng lượng mặt trời áp mái ạ. Còn gì nữa? Okay. Yeah. Any other issue? Tariff. Oh, nice one. Tariff. Okay. We'll have to think about how we talk about tariff. Okay. Giá điện. It'll be a tricky one. Yali, anyone there? Yeah. Hello. Nhóm Yali có ý tưởng gì không ạ? Renewable, just generally Okay. renewable. Renewable energy. Yep. Yeah, in general. Okay. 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 Okay, so let's take a couple of these and say, okay, so as I understand, tariff affects everyone. Rõ ràng là giá điện là ảnh hưởng tất cả chúng ta. Renewable energy năng lượng mới is affecting everyone. Cũng đang tác động đến chúng ta. Coal supply. Okay. This one? Yeah. Genco and group. Yeah. And this one and this one, right? And then EVN over in general. Transmission don't care so much, but they do care. I think they do. Because renewables gives you a lot of headache for your transmission, no? Cái năng lượng mới làm cho chúng ta cũng đau đầu hệ thống vận tải truyền tải. Okay, so these are issues that we'll put rooftop
out of the picture for now. Just call it renewables. Yeah. Thì chúng ta sẽ bỏ cái năng lượng áp mái đi và quy vào trong năng lượng mới. I mean, you can certainly dig down and dig a bit deeper. Okay, fine. Chúng ta sẽ tiếp tục đào sâu. So, if we look at each of these issues, chúng ta nhìn vào mỗi một cái nhóm này. Remember, one of the ideas, one of the principles in Blue Ocean Strategy tôi quay lại cái vấn đề về is that we work through these ideas from different perspectives. Chúng ta sẽ đi qua những cái vấn đề này từ những cái góc nhìn khác nhau. And this is where our issues get more complicated. Khiến cho cái vấn đề của chúng ta nó trở nên rắc rối hơn. So what we do in this process is we start out cái quá trình này chúng ta sẽ khởi động drawing and figuring out where are we now. Vẽ ra cái sơ đồ chúng ta đang hiện ở đâu. Then we'll move on to understand the issues our customers để hiểu face. về khách hàng trải nghiệm như nào. We can also use the same tool to understand the issues and problems our employees face. Cũng có thể để nghe ngóng xem là other stakeholders, để các cái đối tác liên quan của chúng ta như nào. Then we'll walk through this six-path thinking which guides us cái mô hình tư duy theo 6 lộ trình. Then we'll figure out what our options for what to eliminate. Các cái sự lựa chọn của chúng ta để có thể mà loại bỏ hay giảm thiểu. What to do about it? What to raise or create? Chúng ta có thể làm gì để tăng, để tạo. Then we'll present that. Sau đó chúng ta trình bày to actually to senior management. Chúng ta sẽ yêu cầu mọi người phải trình bày cái ý tưởng. And you'll decide cho ban lãnh đạo. What is the direction in sau that đó chúng ta sẽ particular area? lựa ra đâu là cái hướng để đi. And that gives us our vision. Để lúc đấy chúng ta sẽ ra được cái sơ đồ dàn trải chiến lược, gọi là cái tầm nhìn của chúng ta. But you notice that this is not simply a linear process. We can go back. Nhưng mà chúng ta cũng hình dung rằng đây không phải là một cái đường tuyến tính mà chúng ta luôn luôn có thể quay trở lại. So the things we're talking about now is just part of an overall process where we need to go backwards and forwards. We need to understand. Chúng ta tiến lùi để định hình cho nó rõ hơn.